Tiểu sử cầu thủ Công Vinh và các thành tích bóng đá. Lê Công Vinh, sinh ngày 10 tháng 12 năm 1985 tại Quỳnh Lâm, Quỳnh Lưu, Nghệ An, là một cầu thủ bóng đá Việt Nam. Anh từng 3 lần nhận danh hiệu quả bóng vàng Việt Nam vào các năm 2004, 2006, 2007. Thông tin Lê Công Vinh. Tên thật Lê Công Vinh, ngày sinh 10 tháng 12 năm 1985, nơi sinh Quỳnh Lưu, Nghệ An, chiều cao 1,72 m, vị trí tiền đạo. Lê Công Vinh, sinh ngày 10 tháng 12 năm 1985 tại Quỳnh Lâm, Quỳnh Lưu, Nghệ An, là một cầu thủ bóng đá Việt Nam hiện đang thi đấu cho câu lạc bộ BKMX Bình Dương và đội tuyển bóng đá quốc gia Việt Nam ở vị trí tiền đạo. Anh từng 3 lần nhận danh hiệu quả bóng vàng Việt Nam vào các năm 2004, 2006, 2007. Chỉ có Lê Huỳnh Đức và Phạm Thành Lương cùng có 3 lần giành được giải thưởng này và Vinh được xem là một trong số những cầu thủ xuất sắc nhất Việt Nam. Công Vinh hiện cũng là cầu thủ ghi nhiều bàn thắng nhất cho đội tuyển bóng đá quốc gia Việt Nam. Anh từng 3 lần nhận danh hiệu quả bóng vàng Việt Nam vào các năm 2004, 2006, 2007. Chỉ có Lê Huỳnh Đức cùng có 3 lần giành được giải thưởng này và Vinh được xem là một trong số những cầu thủ xuất sắc nhất Việt Nam. Công Vinh được trang web go.com bình chọn là một trong 10 cầu thủ châu Á đáng xem nhất năm 2009 sau khi anh cùng The T Việt Nam giành chức vô địch AFF Cup 2008. Tuổi thơ. Công Vinh sinh ra ở Quỳnh Lưu, Nghệ An và là con trai duy nhất trong nhà. Trên anh còn có 2 chị gái và sau là một cô em út. Lúc chị em Vinh còn nhỏ, vì gia cảnh khó khăn, mẹ đi làm ăn xa nhà nên chủ yếu nhờ bàn tay bố chăm sóc cả gia đình. Nhưng tai họa đột ngột ập tới. Một lần đi trên đường, bố Vinh bị xe khách đâm làm bị thương nặng, tiền thuốc thang, viện phí cho ông khiến gia đình gần như khánh kiệt. Sau khi bình phục, cũng vì muốn cho các con bớt đói khổ, bố Vinh đã có quyết định liều lĩnh và sai lầm là đi buôn ma túy với khát vọng đổi đời. Nhưng ngay từ lần đầu tiên đi, ông đã bị bắt và phải chịu án 12 năm tù. Cha vướng lao lý, lúc này người mẹ dứt khỏi vòng xoáy của cuộc mưu sinh để về chăm các con. Tuy nhiên, chị em Vinh lại phải đối mặt với một nỗi buồn nữa khi bố mẹ chia tay nhau. Thế rồi sau 8 năm cải tạo tốt, bố Vinh được tự do trước thời hạn. Sự nghiệp câu lạc bộ Sông Lam Nghệ An. 14 tuổi, Vinh bắt đầu tập luyện bóng đá. So với những cầu thủ cùng lứa, sự khởi đầu của Vinh khá muộn và cũng không suôn sẻ. Thậm chí, khi thi tuyển vào đội trẻ của Nghệ An, Vinh đứng gần đội sổ, bị đánh giá là không có nhiều triển vọng, cả kỹ thuật và tâm lý đều chưa vững. Cùng lứa với Công Vinh có Phạm Văn Quyến, dù Quyến chỉ hơn 1 tuổi nhưng vào thời đó, anh được coi là số 1 của bóng đá Việt Nam khi giành giải cầu thủ xuất sắc nhất giải vô địch U16 châu Á, còn Vinh thì lúc đó vẫn chỉ là cầu thủ vô danh. Năm 18 tuổi, Vinh được gọi vào đội chính của Sông Lam Nghệ An. Công Vinh bắt đầu chứng tỏ được khả năng ở giải GVC Cup 2003. Đến năm 2004, các thành công dồn dập đến với Vinh. Công Vinh ghi bàn đầu tiên ở V-League vào ngày 8 tháng 2 năm 2004 vào lưới Đồng Tháp. Anh nhận giải cầu thủ trẻ xuất sắc nhất năm của bóng đá Việt Nam, nhận luôn giải cầu thủ xuất sắc nhất năm. Thế nhưng lúc đó, Vinh lại luôn phải đối mặt với những lời đồn ác ý. Với sự xuất sắc đó, Công Vinh bắt đầu nhận được những lời chào mời từ những đội bóng khác, thậm chí là những đội bóng từ Nhật Bản và Ả Rập Saudi với mức lương cao ngất ngưởng là 8.000 tới 10.000 đô la Mỹ một tháng. Hà Nội TNT, mùa giải 2009, vào ngày 26 tháng 10 năm 2008, bất chấp những tin đồn anh sẽ chuyển sang chơi cho Thể Công Viettel, Công Vinh chính thức ký hợp đồng với TNT Hà Nội với khoản tiền kỷ lục 8 tỷ đồng cùng mức lương không dưới 40 triệu đồng một tháng. Thêm vào đó, TNT Hà Nội còn phải trả cho Sông Lam Nghệ An số tiền 500 triệu đồng phí đào tạo. Công Vinh có trận ra mắt trong màu áo TNT ở V-League vào ngày 2 tháng 7 năm 2009 tại vòng 1 gặp Thể Công. Bàn thắng đầu tiên của Công Vinh cho TNT Hà Nội là vào ngày 24 tháng 2 năm 2009 ở vòng 2 V-League vào lưới SHB Đà Nẵng trong chiến thắng 1-0 trước đội bóng này từ một cú đánh đầu. Vào ngày 21 tháng 6 năm 2009, ở vòng 17 V-League, Công Vinh ghi 4 bàn vào lưới xi măng Công Thanh Thanh Hóa giúp TNT Hà Nội thắng 4-1.
Công Vinh kết thúc mùa giải với 14 bàn thắng cho TNT, trở thành chân sút nội xuất sắc nhất V-League 2009. Leicester SC. Lê Công Vinh là cầu thủ Việt Nam đầu tiên chơi bóng ở một trong những giải đấu mạnh ở châu Âu, là giải vô địch bóng đá Bồ Đào Nha. Anh hoàn tất thủ tục ký hợp đồng ngắn hạn với câu lạc bộ Leicester SC. Sự kiện này đã thu hút sự quan tâm từ truyền thông quốc tế. Trong các trận đấu giao hữu đầu tiên ở câu lạc bộ mới, Lê Công Vinh đã ghi 2 bàn thắng trong các trận gặp Custodius và Padroense. Sau trận này, anh được huấn luyện viên của Leicester SC mô tả khen rằng có tầm quan sát chiến thuật tốt, khả năng di chuyển hay, song lại có bất lợi về thể hình. Trận đấu đầu tiên ở giải vô địch Bồ Đào Nha mà Công Vinh có tên trong danh sách thi đấu là với Porto vào ngày 12 tháng 9 năm 2009. Anh ngồi ghế dự bị trong trận này. Trận đấu chính thức đầu tiên của Vinh là cuộc đối đầu với UD Leiria vào ngày 4 tháng 10. Leicester thắng 3-2. Anh đã chơi trong cả trận ở vị trí tiền vệ trái và có một số cơ hội nhưng chưa ghi được bàn thắng, trở thành cầu thủ Việt Nam đầu tiên được thi đấu bóng đá chuyên nghiệp ở châu Âu. Trận đấu của Leicester trên sân nhà tiếp Casablanca tại khuôn khổ Cúp Quốc gia Bồ Đào Nha là trận đấu chính thức thứ 2 của Vinh. Anh đã ghi bàn thắng mở tỷ số trận đấu, đóng góp cho chiến thắng chung cuộc 2-1 của đội nhà. Mùa giải 2010, ở V-League 2010, Công Vinh ghi bàn đầu tiên vào ngày 7 tháng 3 năm 2010 vào lưới Nam Định trong chiến thắng 2-0 tại vòng 6 của giải vô địch bóng đá Việt Nam 2010. Lê Công Vinh đã có hành động lại trọng tài Vũ Bảo Linh khiến anh bị ban kỷ luật của VFF phạt treo giò 3 trận và 10 triệu đồng. Sau khi bị kỷ luật, Lê Công Vinh có ý định giải nghệ, làm dấy lên các ý kiến trái chiều, như trên Facebook xuất hiện hội những người ủng hộ Công Vinh giải nghệ, hội những người đề nghị Công Vinh giải nghệ, hay anti Công Vinh. Thủy Tiên thu hút gần 8.000 người tham gia, hay báo điện tử 24 giờ có tranh biếm họa về Công Vinh. Sau hành động này, Công Vinh cũng đã lên tiếng xin lỗi người hâm mộ và trọng tài Vũ Bảo Linh. Trong một buổi tập cùng TNT Hà Nội, Công Vinh đã bị chấn thương nặng. Ngay sau đó, anh được đưa đi chụp phim và các lớp phim đã cho thấy Công Vinh bị chấn thương dây chằng đầu gối. Với chấn thương này, nhiều người cho rằng Vinh thậm chí có thể phải giải nghệ. Chấn thương này đã khiến anh phải nghỉ toàn bộ phần còn lại của V-League 2010. Mùa giải 2011, ngày 18 tháng 2 năm 2011, sau hơn 8 tháng phải nghỉ thi đấu vì chấn thương, Công Vinh có trận đấu đầu tiên ở vòng 3 V-League 2011 gặp câu lạc bộ SHB Đà Nẵng. Anh vào sân thay người ở phút thứ 80 nhưng không để lại được dấu ấn gì và Hà Nội TNT đã thất bại với tỷ số 0-2. Phát biểu sau trận đấu về trường hợp của Công Vinh, huấn luyện viên Phan Thanh Hùng cho biết, cậu ấy cần thêm thời gian để tìm lại phong độ tốt nhất và hòa nhập với lối chơi chung của đội. Sau một thời gian dài chấn thương, Công Vinh sau đó tiếp tục được huấn luyện viên Phan Thanh Hùng cho vào sân thay người trong trận thua 0-1 tại Thanh Hóa. Trước trận đấu vòng 6 V-League 2011 gặp Đồng Tâm Long An, Công Vinh chủ động xin rút khỏi danh sách đăng ký thi đấu của Hà Nội TNT. Lý do mà tiền đạo này đưa ra là vì anh chưa có thể lực, phong độ tốt nhất. Điều này làm dấy lên nhiều tin đồn rằng anh sẽ rời CLB sau khi kết thúc mùa giải. Ngày 9 tháng 4 năm 2011, Công Vinh lập cú đúp trong trận thắng 4-0 trước Navibank Sài Gòn. Đây cũng là bàn thắng đầu tiên của anh tại V-League sau gần một năm bị chấn thương, trong đó có một bàn từ cú đá phạt trực tiếp ngoài vòng cấm và một bàn trên chấm phạt đền. Ngày 16 tháng 7 năm 2011, Công Vinh lập một cú đúp và có một đường kiến tạo thành bàn trong trận thắng 7-1 của Hà Nội TNT trước TDCS Đồng Tháp ở vòng 22 V-League. Ngày 14 tháng 8, Công Vinh tỏa sáng với một bàn thắng ở phút 69 giúp Hà Nội TNT hạ gục Visem Hải Phòng với tỷ số 1-0. Trận thắng này giúp Hà Nội TNT có được 45 điểm trên bảng xếp hạng sau 25 vòng đấu, kém Sông Lam Nghệ An 3 điểm nhưng hơn về hiệu số bàn thắng, và tạo nên một trận chung kết kịch tính trên sân Vinh khi hai đội gặp nhau ở vòng đấu cuối.
Trước vòng 26 V-League 2011, vấn đề đi hay ở của Công Vinh lại một lần nữa được quan tâm khi hợp đồng của anh với câu lạc bộ sẽ hết hạn vào tháng 9. Trên một tờ báo về văn hóa giải trí ra ngày 17 tháng 8, ca sĩ Thủy Tiên người yêu của Công Vinh đã tiết lộ, sắp tới, Vinh sẽ chuyển vào Nam sống và thi đấu lâu dài. Tuy vậy, ngày 18 tháng 8 năm 2011, Công Vinh lại cho biết lúc này, tôi đang tập trung tối đa cho trận đấu với đội bóng quê hương Sông Lam Nghệ An. Sau khi V-League kết thúc, tôi sẽ công bố tương lai của mình. Ngày 28 tháng 8 năm 2011, ở trận đấu thuộc vòng 26 trên sân Vinh, Công Vinh đã tạo ra được một vài cơ hội, trong đó có một cú sút phạt khá nguy hiểm, đưa bóng đi sạt cột dọc khung thành ở phút 24. Tuy vậy anh vẫn không thể ghi được bàn thắng và bị thay ra ở hiệp 2. Trận đấu kết thúc với tỷ số hòa 1-1 và Sông Lam Nghệ An trở thành nhà vô địch V-League 2011. Kết thúc mùa giải 2011, anh ghi được tổng cộng 10 bàn thắng cho Hà Nội TNT và có tên trong đội hình tiêu biểu V-League 2011. Hà Nội, mùa giải 2012. Trước mùa giải 2012, chân sút gốc xứ Nghệ là mục tiêu săn đón của hàng loạt câu lạc bộ lớn ở V-League và hai câu lạc bộ nước ngoài là Mường Thong United, Slavia Prague. Ngày 18 tháng 9 năm 2011, Hà Nội TNT đã lên tiếng xác nhận việc chia tay với Công Vinh sau khi hai bên không đạt được thỏa thuận gia hạn hợp đồng. Chiều ngày 19 tháng 9 năm 2011, Công Vinh bất ngờ cho biết anh sẽ tiếp tục ở lại Hà Nội TNT thêm 3 năm với khoản tiền lót tay không được tiết lộ. Quyết định này được đưa ra sau cuộc gặp giữa ông bầu Đỗ Quang Hiển của Hà Nội TNT với Công Vinh. Sáng 19 tháng 9, hợp đồng giữa hai bên dự kiến sẽ được ký kết một tuần sau đó. Trả lời báo chí thời điểm đó, Công Vinh khẳng định sự nghiệp cầu thủ ngắn rất ngắn ngủi. Tôi muốn sưu tập đủ những danh hiệu, còn tiền bạc chỉ là vấn đề phụ. Ngày 22 tháng 9 năm 2011, Công Vinh một lần nữa gây sốc khi cho biết anh đã chính thức từ chối tái ký hợp đồng với Hà Nội TNT và sẽ về đầu quân cho câu lạc bộ Hà Nội theo lời mời của bầu Kiên. Công Vinh cũng cho biết việc quyết định sang CLB Hà Nội là do anh trân trọng lời mời và mong muốn xây dựng đội bóng của bầu Kiên. Hợp đồng giữa anh và câu lạc bộ được ký kết vào chiều ngày 10 tháng 10 năm 2011 với thời hạn 3 năm và mức phí lót tay không được tiết lộ. Ngày 9 tháng 12 năm 2011, Công Vinh bị dính chấn thương sau pha va chạm với cầu thủ Danh Hoàng Tuấn trong một buổi tập của câu lạc bộ. Theo nhận định của các bác sĩ, anh phải nghỉ thi đấu ít nhất từ 3 tuần tới 1 tháng và sẽ không thể thi đấu ở những vòng đầu mùa giải. Ngày 1 tháng 1 năm 2012, Công Vinh có trận đầu ở mùa giải 2012 khi gặp lại câu lạc bộ cũ Hà Nội TNT tại vòng 1 Super League. Trong trận này, Công Vinh không thể hiện được nhiều và phải rời sân bằng cáng sau pha va chạm với trung vệ Cristiano ở cuối hiệp 1. Trận đấu kết thúc với chiến thắng 1-0 của Hà Nội TNT sau pha lập công duy nhất của Cristiano. Ngày 19 tháng 2 năm 2012, ở vòng 6 Super League, Công Vinh có pha ghi bàn vào lưới TDCS Đồng Tháp sau cú đá phạt trực tiếp chếch bên trái vòng cấm địa. Đây cũng là bàn thắng đầu tiên của anh ở mùa giải 2012. Ngày 26 tháng 2 năm 2012, vòng 7 Super League, Công Vinh lại có bàn thắng thứ hai cho câu lạc bộ sau đường chuyền dài của người đá cặp Timothy ở phút 24. Tuy vậy, CLB bóng đá Hà Nội vẫn bị SHB Đà Nẵng cầm hòa với tỷ số 3-3. Ngày 3 tháng 3 năm 2012, trên sân Thanh Hóa, Công Vinh lập một cú đúp và có 2 pha kiến tạo giúp Hà Nội giành chiến thắng kịch tính 5-3 trước chủ nhà Thanh Hóa. Trong trận này, anh cũng lần đầu tiên được đeo băng đội trưởng của câu lạc bộ do đội trưởng Thành Lương bị treo giò trước đó vì đã nhận đủ 3 thẻ vàng. Ngày 16 tháng 3, Công Vinh bị dính chấn thương cơ và phải sớm rời sân từ phút thứ 36 trong trận đấu sớm vòng 10 gặp Sông Lam Nghệ An. Sau khi được đi chụp chiếu, khám và siêu âm để biết chính xác mức độ chấn thương, Công Vinh cho biết anh chỉ bị căng cơ, giãn dây chằng háng và chỉ cần nghỉ ngơi khoảng 7 đến 10 ngày là có thể thi đấu trở lại được. Phong cách thi đấu, huấn luyện viên Nguyễn Thành Vinh, khi được đặt câu hỏi giữa Văn Quyến và Công Vinh ai xuất sắc hơn ai, đã đánh giá, Công Vinh là một trong những tiền đạo có tốc độ nhất Việt Nam hiện nay. Điểm mạnh của Vinh chính là khả năng bứt tốc ở cự ly ngắn và trung bình nhờ sức dướn tốt.
anh đồng thời cũng sở hữu những cú sút có lực căng và mạnh. Công Vinh không chỉ chơi đầu tốt hơn ở các pha làm bàn mà còn trong các tình huống tranh chấp bóng bổng. Trang tin Go.com khi đưa Công Vinh vào danh sách 10 cầu thủ châu Á đáng xem nhất 2009 đã nhận xét về anh như sau: chỉ mới 23 tuổi nhưng anh được coi là một trong những tiền đạo xuất sắc của Đông Nam Á hiện nay. Tốc độ, nhanh nhạy và có kỹ thuật cá nhân. Anh ta dù còn là viên ngọc thô nhưng môi trường thi đấu tốt hơn sẽ giúp anh trở thành viên kim cương quý. Thi đấu quốc tế. Năm 2002, Công Vinh lần đầu được gọi vào đội U18 quốc gia Việt Nam dưới sự dẫn dắt của huấn luyện viên Nguyễn Văn Thịnh. Cũng trong năm đó, anh được triệu tập vào đội U20 và còn được đeo băng đội trưởng. Năm 2003, thành công đến với Vinh khi anh được huấn luyện viên Alfred Riedel gọi bổ sung vào danh sách đội tuyển U23 tham dự SEA Games 22. Tuy nhiên, giải đấu này Vinh không có cơ hội ra sân nhiều khi anh chỉ được chơi 15 phút cuối. Trận gặp Thái Lan, 20 phút trận gặp Indonesia, 90 phút trận gặp Lào và ghi bàn duy nhất. Ở giải đấu này, anh chỉ là sự lựa chọn số 4 sau Phạm Văn Quyến, Phan Thanh Bình và Hoàng Phúc Lâm. Sau khi huấn luyện viên Edson Tavares tới dẫn dắt đội tuyển Việt Nam, Công Vinh lập tức có vị trí trong đội tuyển sau những màn trình diễn thành công trong màu áo câu lạc bộ. Ở LG Cup 2004 tổ chức ở thành phố Hồ Chí Minh, trong trận gặp đội tuyển sinh viên Hàn Quốc, Công Vinh đã thực hiện một cú trích mũi giày đẹp mắt vào lưới đối phương. Sau SEA Games 23, với việc các trụ cột như Lê Quốc Vượng, Phạm Văn Quyến bị treo giò vì bán độ, Công Vinh lập tức có vị trí vững chắc trên hàng công đội tuyển. Ở Cúp bóng đá châu Á 2007, trong trận mở màn của đội tuyển quốc gia Việt Nam gặp đội tuyển bóng đá quốc gia UAE, Công Vinh thực hiện cúp lốp bóng kỹ thuật qua đầu thủ môn đối phương để ấn định chiến thắng 2-0 cho Việt Nam. AFF Suzuki Cup 2008. Ở AFF Suzuki Cup 2008, Công Vinh được huấn luyện viên Henrik Calisto triệu tập vào danh sách đội tuyển tham dự giải đấu. Ở các trận vòng đấu bảng, Công Vinh chơi không thật sự ấn tượng, không ghi được bàn nào, nhưng ở trận bán kết gặp đội tuyển bóng đá quốc gia Singapore lượt về ở Singapore, Công Vinh thi đấu rất ấn tượng, là người thực hiện quả chuyền quyết định để Nguyễn Quang Hải ghi bàn duy nhất của trận đấu ấn định tổng tỷ số 1-0 sau 2 lượt trận và đưa Việt Nam vào chung kết gặp Thái Lan. Ở trận chung kết lượt đi ở Thái Lan, Công Vinh ghi bàn thắng nâng tỷ số lên 2-0 cho đội tuyển Việt Nam sau khi Nguyễn Vũ Phong ghi bàn mở tỷ số. Trận đấu kết thúc với tỷ số 2-1 cho Việt Nam. Trong trận lượt về thi đấu ở Việt Nam, khi Việt Nam đang bị trước dẫn 1-0 do bàn thắng của Đăng Đa ở hiệp 1 phút 21, Công Vinh thực hiện cú đánh đầu ngược đẹp mắt tung lưới Thái Lan vào đúng giây cuối cùng của thời gian đá bù giờ quá 3 phút ở hiệp 2, phút 90+4, giúp đội tuyển Việt Nam đăng quang ngôi vô địch lần đầu tiên với tổng tỷ số sau 2 lượt trận là 3-2. AFF Suzuki Cup 2010. Trở về từ Bồ Đào Nha sau khi chữa trị chấn thương dây chằng đầu gối, Công Vinh vẫn được huấn luyện viên Calisto triệu tập vào đội tuyển Việt Nam. Tuy vậy, sau một thời gian tập trung cùng đội tuyển, Công Vinh đã phải nói lời chia tay do chấn thương của anh vẫn chưa hoàn toàn bình phục. Về lý do xin rút lui, anh cho biết: tôi không thể kịp bình phục để chơi bóng hiệu quả và nếu vào sân, tôi sẽ là gánh nặng cho đồng đội. Một điều tế nhị là tôi hay đi tập thêm, về muộn nên nhiều hôm anh em vẫn đợi cơm, thật là khó nghĩ. Quay lại đội tuyển, sau một thời gian dài vắng mặt vì chấn thương, Công Vinh đã được triệu tập trở lại đội tuyển quốc gia để chuẩn bị cho vòng sơ loại World Cup 2014. Trong trận đấu lượt đi trên sân Thống Nhất, Công Vinh đã lập một hat-trick ngay trong hiệp 1, giúp cho đội tuyển Việt Nam giành chiến thắng 6-0. Ở trận lượt về trên sân vận động Macau, anh tiếp tục ghi thêm 4 bàn giúp Việt Nam giành chiến thắng 7-1 và lọt vào vòng loại thứ 2 giải vô địch bóng đá thế giới 2014. Bàn thắng cho đội tuyển quốc gia, cập nhật ngày 3 tháng 7 năm 2011, 33 bàn thắng, 45 trận. Cuộc sống cá nhân, Công Vinh được biết đến nhiều hơn khi anh công khai tình yêu với ca sĩ Thủy Tiên. Lễ đính hôn của hai người cũng đã được tổ chức vào ngày 4 tháng 11 năm 2011 tại thành phố Rạch Giá, Kiên Giang, quê hương của Thủy Tiên. Gia đình, em gái Công Vinh, Lê Khánh Chi, sinh viên Đại học Văn hóa đã đạt giải Hoa Khôi nữ sinh
sinh thanh, lịch đại học văn hóa Hà Nội mở rộng, thành tích với đội tuyển Việt Nam, cộng vô địch giải vô địch bóng đá Đông Nam Á 2008, cộng hạng 3 giải vô địch bóng đá Đông Nam Á 2007, cộng vô địch cúp bóng đá Thành phố Hồ Chí Minh 2005, hạng nhì 2004, hạng 3 2006, cộng hạng nhì cúp nhà vua Thái Lan 2007, danh hiệu cá nhân, cộng quả bóng vàng Việt Nam năm 2004, 2006, 2007, cộng quả bóng bạc Việt Nam năm 2005, cộng quả bóng đồng Việt Nam năm 2008, cộng vua phá lưới cúp bóng đá Thành phố Hồ Chí Minh 2004, cộng vua phá lưới cúp bóng đá Việt Nam 2004, cộng cầu thủ xuất sắc nhất của Liên đoàn bóng đá Việt Nam 2004.